gì nè, mà chọc nó mừng. Ờ mà thù mày lời. Mà thù. Anh mới. Lông mà. Lông mà. Lông mà cùi gan. Lông mà. Ba. Lông mà. Mà khai. Mày bỏ búa mày đi này. Mà cái gì đó? Mày chào hình ngày. Mày hôn xíu. Mày chào hình ngày. Mày hôn mà. Đi đây ngay mà đi ngay. Mừng đi tao mà hôn. Ý anh ta mắt thả. Cô xài ảnh cơ lên bộ lót nha. Mày mới rู้ หรอ มึงไปที่ไหนกูรู้มันแหละมึงจะมีใครมึงรู้มันแหละอีเหี้ยนี่ก็เหมือนกันกับอีคนนี้อีกแล้วนะเฮ้ยเขาไม่ครั้งสุดท้ายมึงไม่ต้องมาพูดจบกันไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงอ่ะผู้ชายจังไร